Julie Diep và Tina Nguyễn cảm ơn quý vị đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức Y khoa Gia đình và Xã hội. Trong 10 năm đây, Julie với Santa Claus có hợp tác nhau trong cái chương trình của OC Autism Foundation. Mình tổ chức một cái chương trình như là Breakfast with Santa. And last year, cái tổ chức đây là cho 4.000 người. And trong cái tổ chức đây mình tặng 1.000 quà cho mấy trẻ em có khuyết tật với mấy anh chị em của mấy cháu. Đó là cái chương trình Julie với Santa Claus với Mrs. Claus rất là vui, hy vọng tiếp tục làm. Mà mình biết là năm nay là bị Covid, and chúng tôi muốn cho mọi người giữ cái an toàn với cái sức khỏe của mọi gia đình, thì cái chương trình năm nay là phải cancel, mà không phải là mình không có thời gian tiếp tục theo dõi tổ chức cái chương trình cho Noel. Thì năm nay chúng tôi làm cái chương trình là kêu là Photo with Santa ở chỗ Garden Grove Car Show ngày 11 tháng 12 lúc 5 giờ tới 8 giờ tối. So Santa, what I was sharing to the audience is that for the last 10 years, we were able to do Breakfast with Santa. What grew from just a little party in my office when I was providing speech therapy for children with autism who no longer got invitations to households because people didn't want them over. So I started as Santa Claus 10 years ago. So I went to Target. I bought a Santa Claus suit for $50 and I put on the suit, Santa. And my black hair, my long black hair was at that point down to my waist, came out of this so many times. And all of my therapists are females. So we're all cracking up, laughing. I still have my eye makeup on and a lot more eye makeup than I'm wearing today. But I was Santa Claus. And I don't think I shared that story with you. No, you hadn't. But so for 10 years ago, I was Santa Claus in the speech therapy clinic. And what grew from a party of just 30 people grew to 100, to 500, to 1,000, 2,000. Wow. And last year was 4,000. Wow. So as you know, during that time, we had growing pains. But I know that every year, you were my personal Santa Claus. You kept my heart and my spirit alive. So I just want to say thank you for being there with us and for continuing to give me that spirit and that support to continue to do our Christmas a little differently this year. It will be a little bit different. I will miss terribly the fact that they can't sit on my knee and take pictures, okay? But we need to keep everybody safe. Yes. And especially the kids and their families, so that we don't get anybody sick when we're doing this thing. And the fact that we had as many people last year it was still, and there were growing pains, but it seems like no matter what happens or what falls through, we still muddle through, and everybody, I mean everybody, seems to have a great time. They really do. Matter of fact, when we're closing down and we're going out, there are still people and families who will rush up and want to take pictures. There were people out in the parking lot who wanted to still take pictures. And you have a tremendous group, and hopefully they'll all be back next year if this thing is over with. And we can go at this again and have maybe even more. I'm hoping for that. I'm praying for that. So, yes. So. Kính thưa quý vị, năm nay tại vì là Covid cho nên là cái chương trình của chị Julie Breakfast with Santa, phải không? Hơi thay đổi một chút xíu. Năm nay chúng tôi cũng có thể cũng có làm coi như chỉ là chụp hình thôi, phải không chị Julie? Thì từ tháng 11 tháng 12 từ 5 giờ chiều tới 8 giờ tối thì quý vị có thể đem con em hoặc là gia đình tới để mà chụp hình với Santa, ông bà già Noel, thưa quý vị. So how are you planning to do the picture to keep everybody safe? There's a like standing behind him, or
Yeah. Well, you know, for us in order to continue the program, it's very hard because right now, well, we typically rely on donations. Okay. And I know during COVID, I'm kind of reluctant to ask for help because I know that everybody is having a hard time. So what we want to do is work with our slim budget. And I think for those of our friends who know that we continue to do this, they continue to donate to me, even without me asking. Oh. And I think that's one thing about it is that with our slimmer budget, we're still able to keep that spirit alive. And, you know, we definitely bought a little pod. So it's like a little plastic that covers Santa Claus. Oh, so he can still be safe. And, you know, see. we can still see his face and his beard and, you know, the twinkle in his eyes. You know, and I think that's very important. We want for every family who come there to still stand close to him. Mm-hmm. We'll have sanitizers, you know, when they come up and when they walk away, so the family still can be safe. I know we're with the money that we do have, we are trying to you know, buy a few toys for the kids and do some giveaways, maybe do some small holiday activities. So that's the modification. That's still a lot to me. Thank you, Santa, and your foundation. I mean, to not cancel Christmas for the kids and for family. Yeah. Give them your website. Yeah. How do we donate if the audience would like to donate to your organization this year? As you say, you're not asking for so much. Kính thưa quý vị, mỗi năm thì Hội OC Autism Foundation và cái non-profit luôn luôn còn cái ủng hộ của mỗi người để cho Julie tổ chức chương trình này. Mỗi năm cái chương trình đó là giúp được hơn 4.000 người. Julie tổ chức làm cái là phần resource fair cũng hơn 50 tới 100 cái resource mà giúp cho gia đình có con trẻ em khuyết tật. Trong cái mùa đó Julie cũng có normally là có 300 đứa volunteer từ Boy Scout, từ you know, Catholic based church and mấy cái rất nhiều trẻ em tới volunteer cho mình làm entertainment, có nhạc, nấu đồ ăn, rất là nhiều công việc. Cho nên quý vị có thích giúp được cái hội đó là ocautismfoundation.org, mình lên ocautism.com cũng được, đó là ocautism.com. 100% cái tiền mà donate cho hội á, là giúp cho trẻ em, thì đó là Julie rất thương mỗi cháu mà tới đây, and cảm ơn quý vị đã có lòng giúp cho mình. Kính thưa quý vị, trong mùa Christmas năm nay có lẽ là chúng ta sẽ bớt đi shopping một chút xíu, phải không quý vị? Tại vì mình cũng không có shop, mình cũng không có đi ra ngoài shop nhiều, mình chỉ shop online hay gì đó. Thì xin thưa quý vị, cái chương trình của chị Julie thật là một cái chương trình thật là tuyệt vời, đem tới cho những đứa trẻ bị tự kỷ và hoặc là những gia đình có con em bị tự kỷ những niềm vui hạnh phúc trong mùa Christmas, trong mùa Noel, và đặc biệt có ông bà già Noel nữa thưa quý vị. Thì xin quý vị nếu được xin quý vị đóng góp, nhất là cái năm nay là năm mà chị Julie như vừa nói là không có dám hỏi mạnh thường quân để mà làm nhiều, thì cũng có một cái party nhỏ nhỏ cho các em và các gia đình để mà chúng ta không cần phải bỏ qua cái mùa Christmas. Thật là một là cái tình gia đình được nâng cao trong mùa Christmas, thì cũng là đó là niềm vui của mỗi gia đình. Thì xin quý vị lên OC Foundation, ocautismfoundation.org. Xin cảm ơn quý vị. Và xin quý vị giữ làn sóng, chúng tôi sẽ trở lại sau phần quảng cáo ngắn.